cái thiết bị của các bạn bị chập á, là cái đèn này nó sẽ tự tắt hả các bạn. Đó, bạn thấy không? Đó, rút ra nó sẽ sáng lại, là cắm vô là dễ bị những thiết bị nào bị chập á. Đó, nó sẽ tắt. Bỗng nhiên một ngày ở nhà bạn á, có cái thiết bị nào đó nó bị chạm chập á, hay là cái CPU nhà bạn nó cứ bị bật lên cái nhảy xuống, bật lên nhảy xuống á, thì khả năng là một trong một số cái thiết bị trong nhà bạn nó đang bị chậm chập ha các bạn ha. Đó, nó phát hiện bị chập, có dòng gò CPU nó sẽ tự nhảy hả bạn ha. Thì trong trường hợp đó thì làm sao mà các bạn biết được là cái thiết bị nào đang bị hư hả các bạn. Đó, nếu như mà bị chậm chập vậy á, thì trong trường hợp mà bạn không có đồng hồ đo kiểm á, thì làm sao các bạn biết được là cái thiết bị nào đang bị chậm chập ha bạn ha. Thì hôm nay ở cái video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách mà tận dụng cái thiết bị mà bạn có thể đang có hoặc là dễ tìm để mà kiểm tra cái thiết bị nào đang bị chậm chập ha bạn ha. Thì đây ha bạn ha, đây là những cái em tụ quạt. Những cái em tụ quạt này mình mới vừa mua. Mình tính mua cái em to hơn nhưng mà không có. Hiện tại mình mua 4 mm. Những cái tụ quạt 4 mm này là nó hay nằm ở trong mấy cái quạt hơi nước ha bạn ha. Đó, thì chỉ cần dùng cái con tụ này mình có thể kiểm tra được cái thiết bị nào của các bạn đang bị chậm chập ha bạn ha. Chẳng hạn như là mấy cái bóng đèn hay máy quạt gì đó của các bạn á mà nó bị chậm chập á. Đó, các bạn có thể sử dụng cái em này để mình kiểm tra. Thì cái em tụ này là các bạn, nó có chức năng là nó sẽ cho cái dòng điện đi qua hay các bạn. Đó, nhưng mà nó sẽ giới hạn dòng lại. Cái em tụ mà càng lớn á, thì cái tụ mà cái số mi này nè các bạn, càng lớn á, thì nó cho dòng qua càng lớn ha bạn. Còn mà em tụ mà càng nhỏ á, thì nó sẽ cho dòng qua càng nhỏ ha bạn ha. Một hồi nữa mình sẽ ở gần cuối video khi mà mình test xong á, thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách lựa cái em tụ như thế nào là phù hợp ha các bạn. Đó, giờ mình sẽ vẽ cho bạn cái sơ đồ mà để mình làm một cái ổ cắm để mình test cái thiết bị chậm chập ha bạn ha. Đó, sơ đồ nè, bây giờ mình sẽ vẽ ra ha bạn. Sơ đồ mình sẽ vẽ dạng như thế này ha bạn. Mình sẽ có một cái chấu cắm nè các bạn. Đó, chấu cắm ha. Rồi mình một dây mình á ha. Một dây mình á, mình sẽ đi vào cái ổ điện nha các bạn. Đây là cái ổ điện ha. Đây cái ổ điện. Đó. Rồi một dây còn lại nè, mình sẽ đi qua một cái em tụ nha các bạn. Đó. Ha, một em tụ ha. Đó. Rồi mình mới đi vô đây. Đó. Ha các bạn. Ngoài ra mình sẽ, nếu như mình có một cái bóng đèn nhỏ nhỏ, bóng đèn sợi tóc này nhỏ nhỏ các bạn. Đây là bóng đèn 20W ha các bạn. Nè. Các bạn sử dụng mấy bóng đèn của chỗ ông địa. Ở ông địa ông Tài có mấy bóng đèn sợi tóc á, các bạn sử dụng ha. Đó, bóng đèn này 20W. Đó. Bây giờ á các bạn mình sẽ lắp theo cái sơ đồ này ha bạn ha. Đó, dựa vào cái sơ đồ này các bạn lắp theo ha. Bây giờ mình mở ra. Đó. Rồi bạn thấy không? Rồi bây giờ mình sẽ lắp dây điện nha các bạn. Đây là một cái dây chấu điện của mình nè ha. Đó, một sợi mình sẽ lắp vô đây. Đó. Đồng thời một cái dây bóng đèn này mình lắp vô luôn ha các bạn. Một dây bóng đèn nè mình lắp vô luôn. Cái này để nhiều khi các bạn test nhỏ nhỏ nhà cũng được ha các bạn. Các bạn có thể ứng dụng cái con tụ quạt này để các bạn làm ha. Rồi tiếp theo một cái đầu dây còn lại nè các bạn. Một đầu dây còn lại nè. Đó, một đầu dây còn lại mình sẽ gắn vào cái em tụ ha các bạn. Một đầu dây còn lại nè mình sẽ gắn vào em tụ nha. Nè, như cái này thì mình có cái đầu nối nhanh nè. Đó, thấy không? Rồi em tụ nè. Đó, mình tụ nè. Mình nói vô đây nha các bạn. Nè. Rồi, hiện giờ là nó đang đi tới đây rồi nha các bạn ha. Hiện giờ đang đây nè. Đó, rồi bây giờ mình sẽ nối một dây từ đây lên đây nha các bạn. Đó. Như vậy là cơ bản xong ha bạn ha. Đó, cái con tụ này á, mình lắp như vậy nè. Để có gì mình sẽ thay một hồi nữa mình sẽ thay con tụ khác cho các bạn xem ha.
Đó, mình lắp cái dắt này để cái gì mình đổi con tụ. Còn cái chỗ này á thì nó xong rồi hả bạn. Bây giờ mình sẽ lắp lại ha. Rồi như vậy là cơ bản là hoàn thành xong cái bộ test ha. Bây giờ mình sẽ cắm vô điện, vô điện nhà nha các bạn. Cắm vô rồi xong mình sẽ nói nguyên lý ha. Đó, bình thường chưa có cái gì hết ha, cái bóng đèn nó sẽ sáng nha các bạn. Đó thì nó như thế này. Khi mà những cái thiết bị nào nó bị chạm chập đó các bạn ha, các bạn cắm vô á nó sẽ tắt ha, nó sẽ tắt cái bóng đèn này. Còn bình thường nó sẽ chạy, nó sẽ nóng được ha. Thì để mà chọn lựa cái con tụ này nè các bạn, thì nó sẽ tương đương với là cái số mi này nè ha, 4U này nè, các bạn nhân cho 15, đó là được tương đương với lại là 60W ha các bạn. Thì đối với cái này á, mình sẽ test được cái con tụ 4mm này nè, mình sẽ test được cái quạt ha các bạn. Còn mà muốn test cái công suất lớn hơn á thì sẽ làm tụ lớn hơn. Bây giờ mình sẽ quay cái quạt cho bạn xem ha. Quạt bây giờ mình sẽ bật sẵn số 1 nha các bạn. Đó, bật sẵn số 1 ha. Bây giờ mình cắm điện vô nè, nếu như cái quạt nó không bị chập á, thì nó sẽ chạy bình thường ha. Đó, bóng đèn nó chỉ giảm xuống, tại vì nó chạy qua thêm một cái con bóng đèn này nữa nên nó giảm cái công suất của cái quạt xuống ha bạn. Bây giờ mấy các bạn muốn cái quạt lớn hơn á thì các bạn sẽ sử dụng cái em tụ này, sử dụng cái em tụ to hơn. Khi mà các bạn rút cái chấu điện này ra ha thì các bạn nhớ cắm vô đây nè, cắm vô đây cho nó tự xả nha. Đó, nó tự xả cái điện qua cái bóng đèn đó các bạn. Tại vì cái con tụ này nè mình cắm vô là nó sẽ nạp qua con tụ ha, nó nạp qua con tụ nên cái con tụ nó sẽ dẫn còn điện ha. Rồi bây giờ cái con tụ nó hết điện rồi nè các bạn nè, xài nè ha. Đó, bây giờ mình sẽ dùng cái cách nè, mình nói hai con tụ này lại song song lại với nhau nha các bạn. Một con tụ nó là 4mm ha các bạn. Khi mà các bạn nói xong hai con tụ này nó song song với nhau á, để nó tăng lên thành 8mm ha các bạn ha. Đó, thì cái nó sẽ cho cái dòng điện đi qua nó cái con tụ, cái cặp tụ này nè sẽ lớn hơn các bạn ha. Đó thì lúc đó mình sẽ cho cái tải, mình thử cái tải lớn hơn. Đó là các bạn, hai cái con mắt song song nè. Rồi sau mình lại đấu vô chỗ này. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ cắm điện nha các bạn. Cắm điện lên nè. Rồi đó. Rồi bây giờ mình tiến hành mình cắm quạt ha. Đó. Các bạn thấy không? Nó sẽ chạy mạnh hơn nè và bình thường nè. Thấy không các bạn? Đó, cái này là trường hợp cái quạt của bạn bình thường ha các bạn, thì nó sẽ chạy nè. Mình bật số lớn hơn nè. Đó, nó vẫn quay mạnh hơn nha các bạn ha, nó không có bị gì hết. Nên thông thường á, các bạn test á, các bạn có thể sử dụng cái tụ mà 8mm. Trong trường hợp 8mm không có thì các bạn mua hai tụ 4mm ha các bạn ha. Đó, mua hai tụ 4mm mình nói song song là thành 8mm. Hiện giờ cái quạt này chạy rất là im ha. Bây giờ mình sẽ thử nghiệm cái lúc mà nó đang bị chập ha các bạn. Đó, hay thử nghiệm lúc bị chập thì sẽ như thế nào ha bạn ha. Đó, bây giờ mình sẽ test thử ha. Nè, ví dụ như là cái ổ điện, cái thiết bị của bạn bị chập á, cái đèn này nó sẽ tự tắt hả các bạn. Nè, các bạn cứ cắm vô này, mình test thôi nha. Đó, bạn thấy không? Đó, rút ra nó sẽ sáng lại. Cắm vô là dễ bị những cái thiết bị nào bị chập á. Đó, nó sẽ tắt. Bạn thấy không? Khi mình rồi sau khi các bạn rút ra thì chỗ này có khả năng nó vẫn còn tụ, còn điện nó chưa phóng á, thì các bạn phải cắm vô hả các bạn. Đó, cắm vô cho nó xả điện ra. Đó, các bạn làm như vậy là được hả bạn ha. Thì ở cái bộ này nè, đó mình chỉ sử dụng để mình test chập cho những cái thiết bị nhỏ ha các bạn, cỡ tầm 150W trở xuống thôi. Thì nói chung cái này là chỉ là một giải pháp để cho các bạn test thử thông thường thôi, còn nó không thể thay thế hoàn toàn được cái đồng hồ hả bạn ha. Đó, như vậy là chỉ với cái tụ quạt này bạn có thể tìm lỗi điện trong nhà của mình khá là nhanh và cũng tương đối đơn giản mà dễ tìm những cái thiết bị hả bạn. Đó, nếu như thấy là hữu ích thì nhớ like và đăng ký kênh ủng hộ mình ha. Ok.